Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh của Châu nha. Tiếp nối theo các video trước về các phụ kiện trang trí Giáng sinh, thì trong video này, Châu xin chia sẻ với các bạn cách thực hiện một tấm lót ly mang đầy màu sắc Noel nhé. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau thực hiện nha các bạn. Về nguyên liệu thì Châu sẽ sử dụng sợi miêu cô tông mát đen loại 50g, 3 màu tất cả, kim móc 3.5, kim đánh dấu, kim khâu và kéo. Để thực hiện tấm lót ly hình tròn thì đầu tiên mình sẽ tạo một vòng tròn ma thuật nha. Đến đây mình bắt đầu lên hàng số 1. Mình sẽ lên 3 mũi móc xích tương đương với chiều cao của một kép đơn. Mình sẽ đánh dấu vào cái xích thứ 3 từ dưới đếm lên. Bây giờ mình sẽ tiếp tục thực hiện thêm 11 mũi kép đơn nữa vào cái vòng tròn này. Và khi kết thúc hàng số 1 này, mình sẽ có tổng cộng là 12 mũi kép đơn nha các bạn. Đến đây thì mình sẽ đếm lại 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mình sẽ rút sợi lại cho cái vòng tròn được khít lại. Bây giờ thì mình sẽ thực hiện một mũi trượt vào cái vị trí đánh dấu này, tức là cái xích thứ 3 từ dưới đếm lên. Vào đây nha, một mũi trượt và kết thúc hàng số 1. Gồm tổng cộng 12 mũi kép đơn. Bây giờ mình lên hàng số 2. Mình cũng lên 3 mũi móc xích tương đương với chiều cao của một mũi kép đơn. Và cũng đánh dấu vào cái xích thứ 3 từ dưới đếm lên. Ngay cái chân này luôn, ngay cái chân 3 mũi móc xích này mình tiếp tục thực hiện một mũi kép đơn nữa vào đây. Rồi ở chân móc bên cạnh này và các cái chân móc còn lại, tổng cộng là 11 chân móc còn lại, thì mỗi chân móc mình sẽ thực hiện 2 mũi kép đơn cùng một chân móc nha các bạn. Chân bên cạnh này 2 mũi kép đơn. Mình sẽ thực hiện tương tự như vậy đến cuối hàng và dừng lại nha. Đến cuối hàng sẽ có tổng cộng là 24 mũi kép đơn nha các bạn. Đến cuối hàng thì mình sẽ thực hiện một mũi trượt vào cái vị trí đánh dấu này để kết thúc hàng số 2. Tiếp tục thực hiện hàng số 3, mình cũng lên 3 mũi móc xích tương đương với chiều cao của một mũi kép đơn. Mình cũng đánh dấu vào cái vị trí thứ 3 từ dưới đếm lên. Ngay cái chân móc này mình cũng thực hiện một mũi kép đơn vào đây nha các bạn. Tiếp tục ở chân móc bên cạnh này sẽ làm một mũi kép đơn. Bây giờ thì mình sẽ lặp lại cái cụm 2 kép đơn cùng một chân móc và chân bên cạnh là một kép đơn. Mình lặp lại cụm này thêm 11 lần nữa. Mình sẽ lặp lại cụm này cho đến cuối hàng và dừng lại nha. Đến cuối hàng thì mình sẽ có tổng cộng là 36 mũi kép đơn. Đến cuối hàng thì mình cũng thực hiện một mũi trượt vào cái vị trí đánh dấu để kết thúc hàng số 3. Mình tiếp tục lên hàng số 4. Tại đây mình sẽ lên 3 mũi móc xích. Cũng đánh dấu vào cái xích thứ 3 từ dưới đếm lên luôn. Tiếp tục
Chân bên cạnh này mình sẽ thực hiện 2 kép đơn cùng một chân móc. Chân bên cạnh này và chân này, mỗi chân móc này sẽ là một mũi kép đơn. Cụm tăng mũi của hàng 4 sẽ gồm 2 kép đơn cùng chân, 1 kép đơn và 1 kép đơn. Bây giờ mình tiếp tục thực hiện chân này sẽ là 2 kép đơn cùng một chân móc ở đây nha. Tiếp tục 2 chân móc bên cạnh, mỗi chân móc sẽ là một mũi kép đơn. Tiếp tục chân móc này sẽ là 2 kép đơn cùng một chân móc. Và 2 chân móc bên cạnh, mỗi chân móc là một kép đơn. Và mình sẽ thực hiện cụm này 11 lần và dừng lại nha. Đến cuối hàng, sau khi thực hiện 11 lần như vậy thì mình còn tổng cộng là 2 chân móc. Thì cái chân móc này sẽ là 2 kép đơn cùng một chân. Và chân này sẽ là một kép đơn. Sau đó mình sẽ thực hiện một mũi trượt vào cái vị trí đánh dấu và kết thúc hàng số 4. Kết thúc hàng số 4 mình có tổng cộng là 48 mũi kép đơn nha. Bây giờ mình sẽ thực hiện cái hàng viền. Mình sẽ dùng sợi màu đỏ để nối vào và thực hiện. Tại ngay cái mũi trượt, vị trí trượt này nè, mình sẽ đưa kim móc qua và kéo sợi màu đỏ qua. Bây giờ mình sẽ lên 4 mũi móc xích. Và mình sẽ để sợi ở đó và tiếp tục nối cái sợi màu xanh lá vào cái chân móc bên cạnh nha. Đây cái chân móc bên cạnh này. Mình sẽ đưa kim móc qua cái chân móc bên cạnh. Rồi mình thực hiện mũi trượt, nối sợi màu xanh vào. Tại đây mình cũng lên 4 mũi móc xích nha. 4 mũi. Mình cũng để sợi ở đó. Bây giờ thì mình quay ngược lại cái sợi màu đỏ này và thực hiện vào cái chân móc bên cạnh này. Đó. Mình sẽ đưa kim móc vào cái sợi màu đỏ. Mình sẽ xếp cái sợi màu xanh lá xuống nè. Và đưa kim móc vào cái chân móc kế bên cái sợi màu xanh lá. Thực hiện một mũi trượt. Tiếp tục lên 4 mũi móc xích. Và cũng để sợi như vậy. Đưa kim móc vào cái sợi màu xanh lá lúc nãy. Mình cũng xếp cái sợi màu đỏ xuống và mình đưa vào cái chân móc bên cạnh sợi màu đỏ. Đưa kim móc vào cái chân móc bên cạnh nha. Thực hiện mũi trượt kéo sợi màu xanh lá qua. Tiếp tục lên 4 mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy đến cuối hàng và dừng lại nha. Cứ xen kẽ màu đỏ và màu xanh lá lại với nhau.
Đến cuối hàng thì mình được cái miếng lót như vậy đây. Rất là dễ thương đúng không các bạn? Bây giờ thì mình sẽ cắt sợi và dùng kim khâu để hoàn thiện cái miếng lót này nha. Vậy là Châu vừa hoàn thành xong tấm lót ly đậm màu sắc Noel này rồi nha. Tấm lót ly này khá là đơn giản để thực hiện. Các bạn có thể bổ sung vào bộ sưu tập phụ kiện trang trí Giáng sinh của mình nha. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn và chào tạm biệt.